Cô xin chào tất cả các bạn học sinh. Hôm nay đến với tiết âm nhạc, chúng ta sẽ được học bài hát mới. Đó là bài hát Hòa bình cho bé, nhạc và lời Huy Chân. Và trước khi chúng ta học bài mới thì các bạn cùng với cô sẽ ôn lại một chút bài cũ nhé. Và chúng ta hãy cùng nhau hát lại bài Tập tầm vông nha. Nào bây giờ các bạn hãy nhìn lên màn hình và quan sát những hình ảnh đang dần hiện ra nhé. Đầu tiên đó là hình ảnh những chú chim bồ câu bay trên nền trời xanh biếc. Hình ảnh thứ hai đó là lá cờ của đất nước Việt Nam chúng ta. Tất cả những hình ảnh này đều liên tưởng tới một đất nước Việt Nam hòa bình, tươi đẹp phải không các bạn? Tất cả sẽ được có trong bài hát mà chúng ta chuẩn bị học đấy. Tiếp theo chúng ta hãy tìm hiểu đôi nét về nhạc sĩ Huy Chân là nhạc sĩ sáng tác ra bài hát này nhé. Nhạc sĩ Huy Chân tên thật là Trần Huy Chân. Ông sinh ngày 9 tháng 6 năm 1936 tại Nam Định. Ông là thành viên của Hội Nhạc sĩ Việt Nam, Hội Văn nghệ Dân gian Việt Nam, Hội Nhạc sĩ Hà Nội. Những bài hát sáng tác cho thiếu nhi như bài Bầu trời này, Mặt đất này, Hãy giữ cho em bầu trời xanh mà các bạn sẽ được học ở lớp 4 nè, và bài hát Hòa bình cho bé. Hôm nay chúng ta sẽ học bài hát này đấy nhé. Bây giờ cô cùng với các bạn hãy cùng lắng nghe các bạn thiếu nhi thể hiện bài hát này. Và các bạn nhớ chú ý là khi nghe, chúng ta lắng nghe và không hát theo. Giữa trời xanh biếc xanh, kia đàn bồ câu trắng trắng, mặt tròn xe hiền hòa. Hòa bình là tiếng nắng ấm thắm hồng môi bé xinh, nhịp nhàng cùng cất tiếng hát hay vòng tay bé ngoan. Cờ hòa bình bay phấp phới giữa trời xanh biếc xanh, kia đàn bồ câu trắng trắng, mặt tròn xe hiền hòa. Hòa bình là tiếng nắng ấm thắm hồng môi bé nhà cùng cất tiếng hát tay vòng tay bé ngoan. Cờ hòa bình bay phấp phới giữa trời xanh biếc xanh, kia đàn bồ câu trắng trắng, mặt trời xe hiền hòa. Hòa bình là tia nắng ấm thắm hồng môi bé xinh, nhàng cùng cất tiếng hát tay vòng tay bé ngoan. Cờ hòa bình bay phấp phới giữa trời xanh biếc xanh, kỳ
kia đàn bồ câu trắng trắng, mặt trời xe hiền hòa, hòa bình là tia nắng ấm thắm hồng môi bé xinh, nhịp nhàng cùng cất tiếng hát, tay vòng tay bé ngoan, nhịp nhàng cùng cất tiếng hát, tay vòng tay bé ngoan. Các bạn vừa mới nghe xong bài hát Hòa bình cho bé, nhạc và lời Huy Trân do các bạn Thiếu Nhi thể hiện. Và bây giờ cô với các bạn sẽ cùng nhau đọc lời ca để chúng ta có thể hát bài hát này trôi chảy hơn nha. Bài hát này cô sẽ chia thành 4 câu. Bây giờ các bạn có thể lấy bút chì hoặc là bút màu đánh dấu vào trong sách của mình để chúng ta có thể dễ nhớ hơn ở các câu nha. Câu 1, cô sẽ chia từ nè. Cờ hòa bình bay phấp phới cho đến giữa trời xanh biếc xanh là câu 1. Câu 2, kìa đàn bồ câu trắng trắng, mắt tròn xe hiền hòa là câu 2. Câu 3, hòa bình là tia nắng ấm thắm hồng môi bé xinh là câu 3. Câu 4, nhịp nhàng cùng cất tiếng hát, tay vòng tay bé ngoan, đó là câu 4. Bây giờ cô sẽ đọc hết một lần tất cả bài cho các bạn nghe, các bạn chú ý nghe nha. Cờ hòa bình bay phấp phới giữa trời xanh biếc xanh, kìa đàn bồ câu trắng trắng, mắt tròn xe hiền hòa, hòa bình là tia nắng ấm thắm hồng môi bé xinh, nhịp nhàng cùng cất tiếng hát, tay vòng tay bé ngoan. Cô mới đọc qua cho các bạn hết một bài. Rồi bây giờ cô sẽ đọc từng câu và các bạn sẽ thực hiện theo nha. Rồi bây giờ chúng ta sẽ đọc từng câu nha. Và cô nhắc các bạn là khi cô đọc mẫu thì các con không có đọc theo, và chỉ theo dõi trong sách thôi. Khi nào cô bắt nhịp thì các bạn mới đọc theo nha. Câu 1 lần 1 nè. Cờ hòa bình bay phấp phới giữa trời xanh biếc xanh. Lần thứ hai. Cờ hòa bình bay phấp phới giữa trời xanh biếc xanh. Rồi bây giờ các bạn đọc cùng cô nào. Hai bạn. Cờ hòa bình bay phấp phới giữa trời xanh biếc xanh. Lần nữa nha. Hai bạn. Cờ hòa bình bay phấp phới giữa trời xanh biếc xanh. Rồi chúng ta sẽ đọc câu 2. Câu 2 đó là kìa đàn bồ câu trắng trắng, mắt tròn xe hiền hòa. Các bạn chú ý nha, cô đọc lần 1. Kìa đàn bồ câu trắng trắng, mắt tròn xe hiền hòa. Lần 2 này. Kìa đàn bồ câu trắng trắng, mắt tròn xe hiền hòa. Bây giờ các con đọc cùng cô. Hai bạn. Kìa đàn bồ câu trắng trắng, mắt tròn xe hiền hòa. Lần nữa nào. Hai bạn. Kìa đàn bồ câu trắng trắng, mắt tròn xe hiền hòa. Bây giờ các con sẽ đọc ghép nối lại hai câu, câu 1 và câu 2. 2, 3. Cờ hòa bình bay phấp phới giữa trời xanh biếc xanh, kìa đàn bồ câu trắng trắng, mắt tròn xe hiền hòa. Lần nữa nha các bạn. 2, 3. Cờ hòa bình bay phấp phới giữa trời xanh biếc xanh, kìa đàn bồ câu trắng trắng, mắt tròn xe hiền hòa. Rồi bây giờ chúng ta sẽ tiếp tục câu 3 nè. Hòa bình là tia nắng ấm thắm hồng môi bé xinh. Các bạn nghe lần nữa. Hòa bình là tia nắng ấm thắm hồng môi bé xinh. Rồi các con đọc nè. Hai bạn. Hòa bình là tia nắng ấm thắm hồng môi bé xinh. Lần nữa nha. Hòa
bình là tia nắng ấm thắm hồng môi bé xinh. Rồi câu 4. Nhịp nhàng cùng cất tiếng hát, tay vòng tay bé ngoan. Các bạn nghe lần nữa. Nhịp nhàng cùng cất tiếng hát, tay vòng tay bé ngoan. Rồi, bây giờ chúng ta sẽ đọc cùng cô. 2, 3. Nhịp nhàng cùng cất tiếng hát, tay vòng tay bé ngoan. Lần nữa nhé. 2, 3. Nhịp nhàng cùng cất tiếng hát, tay vòng tay bé ngoan. Rồi bây giờ các con lại ghép câu 3, câu 4. Chúng ta đọc nối lên hai câu lại. 2, 3. Hòa bình là tia nắng ấm thắm hồng môi bé xinh. Nhịp nhàng cùng cất tiếng hát, tay vòng tay bé ngoan. Rồi lần nữa nha các con, câu 3 và câu 4. Hòa bình là tia nắng ấm thắm hồng môi bé xinh. Nhịp nhàng cùng cất tiếng hát, tay vòng tay bé ngoan. Rồi bây giờ chúng ta sẽ đọc hết cả bài 4 câu luôn, từ câu 1 đến câu 4 nha. Các bạn chuẩn bị. 2, 3. Cờ hòa bình bay phấp phới giữa trời xanh biếc xanh. Kìa đàn bồ câu trắng trắng, mắt tròn xoe hiền hòa. Hòa bình là tia nắng ấm thắm hồng môi bé xinh. Nhịp nhàng cùng cất tiếng hát, tay vòng tay bé ngoan. Rồi các con đọc lần nữa nhé, từ đầu đến cuối. Cờ hòa bình bay phấp phới giữa trời xanh biếc xanh. Kìa đàn bồ câu trắng trắng, mắt tròn xoe hiền hòa. Hòa bình là tia nắng ấm thắm hồng môi bé xinh. Nhịp nhàng cùng cất tiếng hát, tay vòng tay bé ngoan. Rồi bây giờ cô sẽ cùng các bạn học hát từng câu. Đầu tiên đó là câu 1 nè. Các bạn sẽ lắng nghe cô hát mẫu trước, sau khi nào cô bắt nhịp thì các bạn mới hát nha. Các bạn chú ý lắng nghe câu 1. Cờ hòa bình bay phấp phới giữa trời xanh biếc xanh. Các bạn nghe lại lần nữa. Cờ hòa bình. Rồi bây giờ các bạn sẽ hát cùng cô nhé. 2, 3. Cờ hòa bình bay phấp phới giữa trời xanh biếc xanh. Rồi bây giờ các bạn sẽ cùng hát. 2, 3. Kia đàn bồ câu trắng trắng, mắt tròn xe hiền hòa. Các bạn nghe lần nữa. Kia đàn bồ câu trắng trắng, mắt tròn xe hiền hòa. Rồi bây giờ các bạn hát cùng cô nè. 2, 3. Kia đàn bồ câu trắng trắng, mắt tròn xe hiền hòa. Bây giờ các bạn sẽ hát lần nữa. 2, 3. Kia đàn bồ câu trắng trắng, mắt tròn xoe hiền hòa. Bây giờ các bạn sẽ ghép hai câu, câu 1 và câu 2. Các bạn nghe cô đàn mẫu giai điệu hai câu trước nha. Rồi bây giờ các bạn sẽ hát
hai, ba. Cờ hòa bình bay phấp phới giữa trời xanh biếc xanh, kia đàn bồ công trắng trắng mắt tròn xoe hiền hòa. Rồi các con hát lại lần nữa nhé, hai, ba. Và bây giờ chúng ta sẽ học câu 3. Các bạn nghe mẫu trước nào. Hòa bình là tia nắng ấm thắm hồng môi bé xinh. Các bạn nghe lần nữa. Hòa bình là tia nắng ấm thắm hồng môi bé xinh. Rồi bây giờ các bạn hát cùng cô nha. Hai, ba. Hòa bình là tia nắng. Rồi lần nữa nào, hai, ba. Rồi chúng ta sẽ học câu 4. Nhịp nhàng cùng cất tiếng hát, tay vòng tay bé ngoan. Các bạn nghe lại lần nữa. Nhịp nhàng cùng cất tiếng hát, tay vòng tay bé ngoan. Rồi các bạn hát cùng cô nào, hai, ba. Nhịp nhàng cùng cất tiếng hát, tay vòng tay bé ngoan. Các con hát lại lần nữa, hai, ba. Rồi bây giờ các bạn sẽ ghép cho cô cả bài từ câu 1 đến câu 4 nha. Hai, ba. Cờ hòa bình bay phấp phới giữa trời xanh biếc xanh, kia đàn bồ câu trắng trắng mắt tròn xoe hiền hòa. Hòa bình là tia nắng ấm thắm hồng môi bé xinh, nhịp nhàng cùng cất tiếng hát, tay vòng tay bé. Rồi bây giờ các bạn sẽ hát ghép lại cho cô một lần nữa nhé. Hai, ba nào. Cờ hòa bình bay phấp phới giữa trời xanh biếc xanh, kia đàn bồ câu trắng trắng mắt tròn xoe hiền hòa. Hòa bình là tia nắng ấm thắm hồng môi bé xinh, nhịp nhàng cùng cất tiếng hát, tay vòng tay bé ngoan. Bây giờ các bạn hãy cùng cô ghép nhạc nhé. Và trước khi chúng ta hát cùng với nhạc thì các bạn sẽ nghe qua một lần trước và chúng ta sẽ nhìn vào sách nhẩm theo nhưng không hát lớn. Sau đó lần thứ hai thì các bạn mới hát cùng với nhạc luôn nha. Phấp phới giữa trời xanh biếc xanh, kia đàn bồ câu trắng trắng mắt tròn xoe hiền hòa. Hòa bình là tia nắng ấm thắm hồng môi bé xinh, nhịp nhàng cùng cất tiếng hát, tay vòng tay bé ngoan. Cờ hòa bình bay phấp phới giữa trời xanh biếc xanh, kia đàn bồ câu trắng trắng mắt tròn xoe hiền hòa. Hòa bình là tia nắng ấm thắm hồng môi bé xinh, nhịp nhàng cùng cất tiếng hát, tay vòng tay bé ngoan. Cờ hòa bình bay phấp phới giữa trời xanh biếc xanh, kia đàn bồ câu trắng trắng mặt trời xe hiền hòa. Hòa bình là tia nắng ấm thắm hồng môi bé xinh, nhịp nhàng cùng cất tiếng hát, tay vòng tay bé ngoan. Cờ hòa bình bay phấp phới giữa trời xanh biếc xanh,
chia đàn vô cô trắng trắng mắt trong xe hiền hòa hòa bình là tia nắng ấm tâm hồng môi bé xinh nhịp nhàng cùng cất tiếng hát tay vòng tay bé ngoan nhịp nhàng cùng cất tiếng hát tay vòng tay bé ngoan. Các bạn vừa mới ghép nhạc xong bài hát Hòa bình cho bé, nhạc và lời của nhạc sĩ Huy Trân. Giai điệu của nó rất là nhịp nhàng và vui tươi phải không nào? Bây giờ chúng ta sẽ luyện tập bài hát này theo một hình thức nữa, đó là hát kết hợp với vũ đệm theo phách. Ở đây các bạn lưu ý là chúng ta sẽ có quy định một phách sẽ tương đương với một cái vỗ tay. Và vỗ tay ở đây cô sẽ ghi chú bằng một cái dấu X. Rồi các bạn chú ý nha, những dấu X màu cam mà cô đánh dấu phía dưới chữ chữ là tiếng vỗ tay. Có nghĩa là chúng ta hát tới chữ đó thì các bạn sẽ vỗ tay. Và chú ý là khoảng cách giữa các những tiếng vỗ tay này thì chúng ta sẽ thực hiện là đều, không có lúc nhanh lúc chậm nha các bạn. Bây giờ cô sẽ thực hiện thử cho cô các bạn nghe chút một câu này. Cờ hòa bình bay phấp phới giữa trời xanh biếc xanh. Ở đây các bạn thấy cô hát xong chữ xanh thì cô còn vỗ thêm một cái nữa đúng không nào? Tại vì câu hát này chúng ta sẽ ngân dài ra thêm một phách nên các bạn sẽ vỗ tay thêm một cái. Sau phách ngân dài này thì các bạn nhớ lấy hơi để hát tiếp câu tiếp theo nha. Bây giờ cô và các bạn sẽ cùng thực hiện cả bài luôn. 2, 3 nào. Cờ hòa bình bay phấp phới giữa trời xanh biếc xanh, kia đàn bồ câu trắng trắng mắt tròn xoe hiền hòa, hòa bình là tia nắng ấm thắm hồng môi bé xinh, nhịp nhàng cùng cất tiếng hát tay vòng tay bé ngoan. Như vậy chúng ta đã học xong bài hát Hòa bình cho bé, nhạc và lời của nhạc sĩ Huy Trân. Qua bài hát này, nhạc sĩ Huy Trân muốn nhắn nhủ tới chúng ta hình ảnh tươi đẹp của một đất nước Việt Nam hòa bình. Những con người Việt Nam luôn luôn yêu chuộng hòa bình đúng không nào? Các bạn thiếu nhi chúng ta hãy luôn yêu thương cuộc sống, yêu thương mọi người, giúp đỡ mọi người xung quanh chúng ta, cố gắng học tốt, chăm ngoan để trở thành cháu ngoan bác Hồ nhé. Các bạn có thể luyện tập bài hát này thêm với nhạc nền, luyện tập hát kết hợp với vỗ đệm theo phách như cô đã hướng dẫn, và có thể tìm thêm một số động tác múa phụ họa phù hợp với bài hát và phù hợp với chính các bạn do các bạn tự nghĩ ra nhé. Có thể nhờ trợ giúp của bố mẹ hoặc là anh chị em nữa nha. Chúc các bạn học tốt.